Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm món tráng miệng mới lạ từ bắp ngọt ha, kết hợp với nước cốt dừa và sữa tươi, vừa thơm vừa béo nè. Mình làm vậy để vào trong tủ lạnh mình ăn được một tuần lễ luôn, vẫn ngon nha. Giòn giòn nè, dẻo dẻo, thơm béo, ngọt cũng vừa, mà kết hợp với bắp Mỹ thì nó ngọt thanh, ngon lắm. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem nha. Ở đây thì mình chuẩn bị 2 phần bột rau câu nè. Một phần vậy là 2 muỗng cà phê vung là 10g mình dùng cái agar rau câu giòn nha. 2 muỗng vung lên. Bên đây thì 1 muỗng cũng vung lên. Đây mình dùng cái loại này nè. Tiếp theo mình có một túi sữa tươi 220ml, lỡ có đường hay là không đường cũng được. 300ml nước cốt dừa, 150 đường, 1 trái bắp Mỹ. Trái bắp cũng hơi lớn một chút ha. Bắp tươi thì cái độ ngọt nó nhiều. Sẽ lột trái bắp ra. Bắp này mình mới mua cho nên còn tươi. Trái này có 7.000 à. Nó tươi thì cái nước nó ra nhiều. Bây giờ sẽ chẻ bắp ra, cái mình cắt ra cho nó dễ. Lấy hết cái phần bắp này luôn. Các bạn cũng cắt đại ra thôi không có cần phải cắt nhỏ quá, tại vì mình phải xay nữa. Xay mình mới lấy hết được cái nước cốt của bắp, còn cái xác mình lọc bỏ đi. Sẽ cho hết toàn bộ phần bắp này vô cói, thì mình cần khoảng 200g thêm vào trong này 300ml nước, xay cho nó mịn ra. Rồi bây giờ mình sẽ lọc nó lại nha. Các bạn lọc qua cái rây, cái mình lấy hết cái phần xác bỏ đi để cho cái hỗn hợp bắp nó mịn. Rồi bỏ đi. Rất là thơm luôn ha, thơm cái mùi bắp sữa bắp Bây giờ mình pha vào trong cái rau câu này 2 muỗng canh. Mình pha vô cái phần rau câu này 2 muỗng đường, trộn sơ cái rau câu cái rồi cho vô trong bắp, khuấy đều lên. Thì phần đường các bạn có thể chia ra, phần bắp nó ít thì mình cho đường ít, còn lại thì cho vào phần màu trắng của sữa. Cái phần rau câu còn lại thì mình cho vô cái nồi riêng, rồi cho hết phần đường còn lại vô. Nước cốt dừa mình cũng thêm vô luôn ha. Rồi mình thêm vào trong này 200ml nước nữa, là tổng cộng mình dùng ở cái nồi này là 500ml chất lỏng rồi đó. Một chút nữa mình còn thêm gói sữa tươi nữa là 720. Để yên chút cho nó nở. Bây giờ quay qua đây mình khuấy trước cái nồi rau câu bắp. Khuấy lửa nhỏ thôi cho nó chín từ từ. Khi bắp nó sôi lên bắt đầu nó sẽ sệt lại như nè. Nhưng mà các bạn phải nấu lửa nhỏ cho bắp nó chín nha. Mình nấu khoảng 5 phút nữa đi cho nó sôi kỹ, để cho bắp nó chín. Còn cái nước cốt dừa và sữa thì mình nấu ít cũng không sao. Vừa nấu mình vừa khuấy vậy nè, nó sẽ sệt sệt ha, và cái màu cũng đẹp nữa. Rồi vậy là được rồi, mình sẽ tắt bếp. Chuẩn bị cái hộp cho nó nguội bớt, rồi mình đổ ra cái hộp này để mình lấy được cái hình vuông một chút nữa mình cắt sợi. Để yên và chờ cho nó nguội. Để khoảng 1 tiếng đồng hồ thì rau câu của mình nó nguội và nó đặc cứng lại rồi. Còn nếu cái phần này mà các bạn thích nó dẻo hơn thì mình thay bằng rau câu dẻo, hoặc là rau câu nước dừa tươi cũng ngon nha. Sẽ lấy ra khỏi khuôn. Có thể bào sợi, hoặc là mình dùng cây dao mình cắt ra sợi nhỏ nhỏ cũng được nữa. Hoặc là các bạn dùng cái đồ chặn khía, mình xắt ra từng khía cũng đẹp nữa. Tùy theo mình thích hình dạng nào mà mình có thể lựa chọn nè. Ở đây thì mình bào sợi bằng cái đồ bào sợi này nè, nó sẽ đều hơn. Bào xong hết rồi thì bây giờ quay qua đây mình nấu cái phần rau câu sữa dừa. Cũng nấu ở trên bếp cho nó sôi lên. Vừa nấu các bạn cũng khuấy nha, không thôi nó đóng ở dưới đáy nồi. Cho nó sôi nó chín khoảng 5 phút là được à. Cái lượng này cũng ít, không cần phải nấu lâu quá. Nước cốt dừa thì nấu lên nó sẽ hơi lợn cợn một chút ha. Một chút xíu nó cũng tan bọt à. Rồi bây giờ cho hết cái gói sữa tươi vô sau cùng.
Sữa tươi các bạn cho vô á, đừng có cho vô sớm quá nha, nó sẽ bị mất cái mùi thơm của sữa và cái vị béo á. Mình cho vào sau cùng xong là mình tắt bếp luôn, tại vì sữa tươi mình không có cần phải nấu. Rồi vậy là được rồi đó. Bây giờ sẽ rải một lớp bắp ở bên dưới nè. Mình dùng cái khuôn 18, một lớp ít thôi. Rồi khuấy đều cái rau câu sữa dừa mình cho lên. Mình rải đều vậy á, thì cái khuôn rau câu của mình nó sẽ đều hơn. Còn các bạn cho vô một lần á, thì nó dễ bị nổi lên là trên lắm. Cứ một lớp này cái mình cho lớp kia lên. Vậy nó sẽ đều. Và mình cắt ra cái miếng rau câu nào nó cũng có bắp ở trong hết, ăn nó sẽ ngon miệng hơn. Cái lớp sữa thì mình cho độ ngọt đậm đà. Còn cái lớp bắp á, thì mình cho độ ngọt ít thôi. Tại vì trong bắp nó đã có cái độ ngọt tự nhiên rồi đó. Mình cứ rưới đều. Làm cái này nó dễ. Các bạn cũng có thể thay thế bằng lá dứa, hoặc là mình dùng lá cẩm, tùy theo sở thích. Mình thích màu gì thì mình thay màu đó. Cuối cùng mình để cho nó một lớp ở bên trên mặt màu trắng nha, để cho nó dính những cái sợi rau câu bắp lại. Và chờ cho nó nguội hẳn, xong rồi để vào tủ lạnh cho nó ngon. Quay trở lại cái khuôn rau câu, mình để cho nó nguội hẳn. Các bạn để vào trong tủ lạnh thì nó sẽ giòn ngon hơn. Còn chưa để tủ lạnh thì nó chỉ đặc thôi, độ giòn nó cũng chưa nhiều. Lấy ra khỏi khuôn. Một khuôn 18 với cái lượng này là nó vừa đủ luôn. Nhìn ngon quá nè. Trắng, vàng. Mình có video chia sẻ cái công thức làm với lá dứa rồi nè. Rồi làm với lá cẩm rồi luôn. Với nước dừa tươi và sữa dừa. Làm sẵn vậy nè. Các bạn để trong hộp á, đậy kín lại cái mình cho vào ngăn mát tủ lạnh. Khi ăn mình lấy ra mình ăn nó tiện mà nó nhanh nữa. Trong tủ lạnh thì nó giòn còn ngon hơn nữa đó. Rau câu giòn á, thì mình ăn mình thấy nó giòn ngon hơn. Còn nếu các bạn thích có thêm cái vị dẻo dẻo á, thì mình thay rau câu dẻo rồi mình dùng với rau câu bắp. Kiểu này là ăn ngon rồi ha. Dễ làm ha. Hoặc là có thể thay bằng cà phê sữa cũng ngon nữa. Vừa ngon vừa dễ làm. Thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Mình chúc các bạn ngon miệng nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.